tại vì cũng ít ai ăn. Dạ, ít người ăn nha bà. Đó. Làm nấu bữa nào hết bữa đó. Quay hả? Sao để cái chờ quay có làm gì đâu. Mày cầm 3 trái kìa. Để lại đi. Quay cho đẹp thôi nha cả nhà, không có gì hết. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với Vy Food Travel. Thì có một cái món ăn mà trong kênh của chúng ta rất là khan hiếm, cũng được rất là nhiều bạn kêu mình đi quay, thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến cho cả nhà, đó là món bò kho. Hiện tại Phú đang ở địa chỉ là hẻm 343/5 đường Tô Hiến Thành, phường 12 quận 10. Nó gần với ngã tư Xuôi Vạn Hạnh và ngã tư Thành Thái. Bây giờ là 3 giờ chiều. Chúng ta sẽ đi ăn bò kho của cô Hoa, bán ở đây cũng rất là lâu đời rồi. Đó, thì mọi người cũng có thể thấy thì cô bán ở vỉa hè ôm gì, ngồi đây với lại 2 hàng ghế bên kia nữa. Rồi, bây giờ mời cả nhà chúng ta ăn bò kho thôi. Rồi, trước khi khám phá bò kho thì chúng ta quay ngược thời gian lại một tí xíu vào buổi sáng để xem cái công tác chuẩn bị của cô nha cả nhà. Giới thiệu với cả nhà, đây là cô Hoa. Cô bán bò kho ở đó là như là trên 20 năm chưa cô? Dạ. Đó. Đây là thịt, bữa nay là giao hơi trễ, là gần 7 giờ thì họ mới giao thịt tới. Bây giờ là cô đang làm những cái công tác cô cắt hả cô? Cắt rồi mới rửa hả cô? Cô cắt rồi cô mới rửa những miếng mà bự như nạm, miếng bự vậy thì cô cắt. Dạ. Xong rồi trước rồi cô mới rửa cô ướp. Ủa hồi nãy cái người giao tới là người của chợ hay là sao? Người của chợ. Cái này là nạm đó. Đó. Bây giờ giao tới nhà khỏi phải đi chợ đỡ hả cô? Khỏi phải đi chợ, đúng rồi. Này cũng là dây nạm này. Đây là xương bò và da. Sụn với da. Có cả miếng da. Đây là miếng da. Nãy cô nói là mình ở đây là coi như là cô lấy là thịt nóng luôn không cô? Thịt nóng. Đó. Thì cô bán mô hình ở vỉa hè trong hẻm, cho nên số lượng cô bán thì cũng chỉ có khoảng như đây thôi, mười mấy ký thôi. Bây giờ cô bán có vài tiếng nè. Đây, cái nồi này là coi như là cô nêm xong hết hả cô? Đúng rồi, nêm xong hết rồi. Khi mà xào kia xong là mình bỏ vô. Hả cô? Cái này lát cô để trong này, tự vì cái này cô cũng đã phi rồi. Dạ. Đó, phi rồi, xong rồi lát bỏ thịt vô đây ướp xong rồi xào thôi. Dạ, là xào trên cái nồi này luôn. Trên nồi này luôn. Là có tỏi nè. Tỏi, sả, phi. Gia vị bò kho với đường, muối, bột ngọt đại khái là. Đấy, cô cắt xong rồi nè cả nhà. Bây giờ là cô rửa. Chỉ là mình rửa sơ một nước vậy hả cô? Không, 3 nước rồi đó. 3 nước nữa.
với 3-4 nước mới được. Rửa nước đầu là nước muối. Nước muối. Xong rồi rửa qua rửa lại 3-4 nước. Là mình rửa cái này để cho nó trôi cái gì vậy cô? Bụi quý bẩm này kia gì đó hả? Nhiều thứ. 3 nước. 3 nước rồi đó. Mà cô Hoa, cái này là mình lựa thịt là cô có phải dặn như thế nào để họ lựa thịt con cho người ta nè, cho mình không? Cái này là gân. Dạ. Khách cô rất thích ăn gân này. Dạ. Đó. Còn ai mà không thích ăn gân thì nạm. Nạm này nó vừa nạc mà vừa mỡ rất là ngon. Đó. Nè là gân nè. Bên trong rất là nhiều. Đó, còn là gân không. Nhìn nó giống nhau không ha? Đây là nạm dây. Đó. Nạm dây, nạm gân trong. Gân trong. Gân trong. Còn những ăn gì? Rượu trắng, có rượu. Rượu trắng nha cả nhà. Rượu trắng chắc là để khử bớt cái mùi đúng không? Mình cũng có biết gọi lên bếp chứ. Sao? Dạ hả? Chọn lại. Cho nó hỏng hộp, cho nó đều. Thơm quá. Cái mùi đường đó. Đổ hết luôn hả cô? Xương cũng đổ luôn hả cô? Hết luôn. Cái bỏ da ra. Bỏ da ra thôi. Một lượt da thì làm sao? Rồi giờ mình bắt lên bếp hả cô? Không, cô chọn cô chọn ướp trước. Ướp cho nó thấm. Ướp xong cô phải để bao lâu rồi cô mới bắt đầu cô ướp xong nhiều khi cô giờ có tụi con thì lát nữa thì cô xào luôn. Dạ. Cô ướp xong nhiều khi cô để đến 1 tiếng rưỡi. Còn bây giờ cô xào luôn vậy thì có nó cũng thấm không sao hết đâu. Cũng như giờ phải để bắt cho con ngồi thì con chờ 1 tiếng rưỡi thì cũng được. Thì cô hầm lâu lắm nó cũng thấm vô vậy thôi. Dạ. Ướp thì nó cũng tức là cô sẽ xào trong đây, cô ướp xong rồi cô xào trong đây đó, rồi lát cô dùng cái nồi này cô nấu luôn, cô đổ luôn. Mình chỉ bỏ nước vô thêm hả cô? Bỏ nước vô thêm thôi. Đây là coi như là gia vị bò kho luôn hả cô? Đó, xong rồi cô nêm cái nước kia lại nữa, cái nước ấy kia. Dạ. Vậy trước giờ con cứ biết là có xào á, mà con cứ tưởng là xào kiểu khác, rồi khi mình hầm mình nấu là mình theo kiểu khối hay kiểu khác nữa. Đi lên trên luôn. Cô thả trên. Chứ lát cô đâu có lên nổi. Vậy rồi cô cho nó lên màu khác. Dạ. Chứ bây giờ là nếu mà mình làm cái bí quyết của mình, nếu mà mình bây giờ mà cho nó lên màu nhiều quá thì cái thịt nó nhìn nó không có được ngon. Dạ. Thịt nó nhìn giống như là nó bị sậm đen hay nhiều không có ngon. Xong thì cô mới bỏ thêm vô. Đúng rồi. Đó, khi mà vớt thịt ra hết thì cô mới nêm lại cái nước. 1/2 gia vị thì cô bỏ vô ướp thịt, còn 1/2 gia vị thì cô ướp trong nước. Nó dàn hai đứa thấy không? Nãy cô rửa quên hỏi cô, ví dụ có lúc nào nó dao mà thịt không ngon mình làm sao phân biệt được không cô? Biệt được chứ. Sao mình phân biệt được cô? Đó, bữa nay là thịt cũng được thôi, có bữa nó dao thịt ngon lắm là gân nhiều, với lại dây này nhiều, với lại nạm bự. Bữa nay thịt nó cũng trung bình vậy thôi. Dạ. Cũng có bữa cái la nó nói trời ơi bữa nay thịt nó vậy. Cũng phải có bữa này nữa theo. Mình xào bao lâu thì nó sẽ chín hết? Xào cho nó săn lên một hồ, nó săn lên hết rồi tới là mình đổ nước cho được. Cái này là cô tự nấu theo công thức của cô hả? Tự nấu theo công thức của cô. Dạ. Vậy là cô đã sôi
là tới khoảng 3 tiếng nữa cô mới vớt ra. Con thấy thì ở đây là coi như là cô không có hầm chung, cho nên ở những chỗ bò kho khác con thấy cái thịt của họ làm thì họ làm cho nó thành cái màu đỏ luôn. Của cô thì cô không làm như vậy. Cô không làm vậy. Một lát cô làm cho đổ gia vị thêm vô trong cái nước cho nó đỏ thôi. Dạ. Chứ còn cái thịt cô thì thịt nó trắng. Rồi chín rồi cả nhà ơi, bây giờ là cô múc lên, cô để nguội đúng không cô? Đó. Rồi múc luôn cô. Dướng cô. Để bên đây cô múc dễ hơn không? Hay được. Dạ. Là cái thịt là đâu còn làm gì nữa đâu đúng không cô? Không, vậy là lát bọc lại rồi là thôi. Dạ. Chị ăn rồi. Không sao. Sẽ bỏ thêm nước với lại bắt đầu cái bò kho, với hương vị bò kho vô. Cái nêm lại có một tô gia vị nêm lại. Đấy. Bốc khói vùn vụt gì nè. Quay ở nhà coi nó hấp dẫn. Nữa. Da bò có ít quá hả cô? Tại vì cũng ít ai ăn. Dạ, ít người ăn da bò. Đó. Cô coi như là trong các quá trình mà làm cái nồi bò kho này là cái công đoạn nào là coi như là quan trọng mà nó khó nhất? Ướp gia vị. Ướp quan trọng cái ướp gia vị. Dạ. Cho đường, muối, bột ngọt tùy theo cái ngon hay dở là tùy theo chỗ đó là ướp. Dạ. Đó. Vừa đường nè, bột nêm nè. Dạ, bột nêm. Đó. Muối nè, ngọt nè, đó, hỗn hợp gia vị. Đây. Lượng hết. Đây cái này là bột kho hả cô? Bột của bò kho. Dạ, bột kho. Bột của bò kho. Ủa nó tự đóng rồi hả cô hay là sao? Sáng là nó là bột, xong rồi cái cô phải làm cái hết ba cái giống như là cái lá của bò kho đó. Dạ. Lá bò kho qua một bên. Còn cái kia thì cô để một bên. Dạ. Con thấy cái nồi cô không có cái lá đó luôn ha. Nếu mà có lá vô nó tùm lum cái nồi dạ. Đó, nên cô phải lượt cái lá nó ra hết. Cô lượt ra hết. Cô để cho cái nồi cho nó nhìn cho nó đẹp. Đó, đã đỏ rồi đó. Đã đỏ cam rồi đó cả nhà. Cái này là nước cốt thôi. Lát ra hỏa thì liều lượng của nó là khoảng bao nhiêu đây nước là cái xô rồi đầy nhấp cái này. Dạ. Là liều lượng của nó. Chỉ có vậy thôi. Rồi xong. Rồi như vậy là chúng ta đã xem được cái gọi là đại khái về quá trình mà nấu nướng chia sẻ bò kho của cô. Đó không cả nhà thấy không? Nếu mà chỉ đến mà quay mà cái xe của cô không á thì cô đã làm xong hết rồi, nó hơi đơn giản, cho nên tụi mình cố gắng được cô hỗ trợ để quay cho cả nhà những cái cảnh mà làm thịt này nọ nó bốc khó hấp dẫn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ để cô chuẩn bị rồi chúng ta hẹn lại quán ngay buổi trưa và để ăn thưởng thức. Dạ, cảm ơn cô. Hẹn gặp cô buổi trưa. Rồi hiện tại thì đây là menu của cô Hoa. Thì mình sẽ hỏi một tí xíu cô về cái này. Cô ơi, cái hôm nay có bò tái, bò chiên, sụn bò, da bò, xương bò, là thường là mỗi ngày nó cô luôn có đủ nó thường là mỗi ngày nó thiếu gì cô? Như bữa nay là thiếu sụn bò thôi, chứ dạ. Bình thường mọi bữa là có đầy đủ hết. Dạ. Bữa nay chỉ có thiếu sụn bò thôi. Bò tái cũng có, bò viên cũng có, da bò cũng có. Da bò, xương bò. Xương bò cũng có. Sụn bò là hiếm lắm hả cô? Thường tuần cô có mấy lần? Cũng có điều, nhưng mà sao bữa nay nó lại nói là đầu tuần không hút hàng làm sao á, cái đó không. Tại vì buổi sáng là lấy bò lấy là buổi sáng hết. Dạ. Đó là cái nó bỏ ra làm luôn trong ngày luôn. Dạ. Thì đây giới thiệu với cả nhà, đây là thịt bò
Hồi nãy là cái thau này là cô cất ở trong, cô bọc lại. Tại vì quay nên cô dễ thương lắm, cô đem ra cho tụi mình quay để mọi người xem. Đây. Như là 3 giờ chiều là cô bán. 3 giờ chiều cô bán. Mình bán tới mấy giờ cô? Bán tới 9 giờ. 9 giờ. Ngày chay thì sao cô? Ngày chay nếu mà rơi vào thứ 6, thứ 7 thì là nghỉ. Còn Dạ. nếu mà ngày chay mà ngày bình thường như tuần sắp sửa tới đây thứ tư thì vẫn bán. Ngày chay ra thứ 6, thứ 7 cô lại nghỉ hả cô? Tự vì cuối tuần có khi nghỉ vậy đó. Vậy hiện tại là ví dụ ngày bình thường là cô có nghỉ ngày nào không? Cô nghỉ thứ 7 chủ nhật. Nghỉ thứ 7 chủ nhật. Ngày nào cô cũng nghỉ, tuần nào cô cũng nghỉ thứ 7 chủ nhật. Vậy là cô nghỉ 2 ngày, còn ngày chay là coi như là nghỉ thành 3 ngày luôn. Ngày chay mà rơi 6, 7 là nghỉ 6, 7 chủ nhật luôn. Ngày chay bình thường thì vẫn bán bình thường. Dạ. Đây mọi người có thể thấy thì những cái sớ bò. Đây là gân trăm đây. Gân trong. Con thấy như là cô đâu có sử dụng cái loại mà gân nguyên miếng luôn hả cô? Miếng này cắt đôi ra đó, cắt 2, cắt 3 ra đó, dạ. cho nó dễ hầm á. Đây là cái như là thịt, đa phần là thịt nó xen lẫn trong cái gân. Xen lẫn trong, dạ. trong Có chợ thì họ bán là họ có gân nữa. Cái đó sao cô không bán nữa cô? Bán gân riêng đó cô. Gân riêng hả? Dạ. Cái đó là gân y đó. Dạ. Không, ít có bán cái gân đó lắm. Nó hầm khó hả cô? Hay sao? Nó hầm cũng hơi lâu hơn chút. Dạ. Cái này vừa gân vừa nạc nên người ta thích ăn. Dạ. Đây cô bán là cũng quen thích rồi đó, thích ăn. Đây là bò viên. Bò tái là mình cô để ở đâu? Tái là quên rồi, chưa đem ra rồi. Bò tái cô chưa có đem ra. Đây là có xương bò nữa nè. Xương bò con thấy hình như là chắc đâu có nhiều hả cô? Bữa nay là cũng không có nhiều luôn, đầu tuần bữa nay cũng không có nhiều. Khi là nhiều, bữa nay không có sụn mà xương là ít nữa. Tô đặc biệt thì sẽ có gì hả cô? Tô đặc biệt thì cô thêm xương vô, thêm bò viên vô, thêm nạm, thêm da bò vô. Dạ. Nếu mà ai không ăn xương thì cô thêm này nhiều vô cái vậy. Dạ. Thì có một cái điều như vậy nè, thì cả nhà cũng có thể thấy là tất cả thịt là cô sẽ để ở ngoài như vậy. Cô không có để trong nồi. Đây bây giờ mình mời mọi người xem cái nồi nước lèo của cô. Đây là nồi nước lèo. Chỉ là có đa phần là cà rốt và một ít mỡ đúng không cô? Mỡ với lại nhiều khi xương đỉnh này trên nồi vậy thôi. Nhưng mà vì sao cô không bỏ bò vô luôn cô? Bò vô để như vậy thì nó sẽ mềm bò lắm. Dạ. Khi mà múc cũng khó nữa. Dạ. Đó. Nên cô cứ để ngoài, nó vừa ăn bò rồi cô hầm đúng giờ. Dạ. Đúng giờ nó vừa ăn rồi cô để ra ngoài thôi. Cô phải cứ cắt sẵn vậy hả cô? Đúng rồi, cô để từ phần vậy, cái đến chừng mà khách vô một cái rồi là cô chỉ múc nước vô thôi. Thường thì tầm giờ nào thì khách bắt đầu sẽ đông hả cô? 5 giờ tới 7 giờ. 5 giờ đến 7 giờ nha cả nhà ơi. Đấy. Con thích ăn những cái bò mà nó có gân như vậy. Mặc dù răng yếu. Ở đây thì cô sẽ có mì nè. Sợi phở hả cô? Mì tươi, mì gói, mì tươi. Có đầy đủ luôn. Hủ tiếu mềm, hủ tiếu dai. Đó. Mình ăn cái nào cũng được. Và bánh mì bò kho thì cũng là 35.000 luôn. Một ổ bánh mì cô bán thêm là bao nhiêu cô? Bán thêm bánh mì là 3.000. 3.000. Nói chung là quán vỉa hè cho nên tụi mình đi đầu giờ, không dám đi giờ chiều. Giờ chiều là cô bán là không thể nào mà trò chuyện được. Đúng rồi. Bây giờ là sẽ gọi 2 tô, một gọi là mình sẽ gọi một tô 35 và một tô đặc biệt 45 để nhờ cô làm. Dạ. Nha. Thịt tái cô chưa có đưa ra cho nên thôi thì ai xem sao mà đã ăn thịt tái hoặc là đã từng ăn của cô thì chia sẻ cho mình nha. Nên mình ăn bò viên với lại xương bò với lại nạm, tô đặc biệt. Tô đặc biệt là bánh mì. Con ăn bánh mì. Con ăn bánh mì. Rồi, ăn bánh mì là mình xài cái tô này hả cô? Bánh mì thì lúc đông á, không thể nào mà kiểm soát được. Ở đây có một cái kiểu gọi rất là vui. Nhưng mà bánh mì gọi sao ta? Hồi nãy con nghe anh kia thì gọi là mì bò đá. Còn bánh mì thì mình gọi sao cô? Thì bánh mì bò kho thôi. Bánh mì bò đá. Người đó nó đặc biệt. Mì bò đá là mì bò với lại có trà đá đó cả nhà. Trà đá cô có bán trà đá nữa. Đây, tô này 45 rồi đúng không cô? Tô này 45 đi. Rồi, còn cái tô 35 thì cô làm hủ tiếu bò kho nha. Nếu mà bò kho
không với lại cái hủ tiếu bò kho thì nó sẽ khác nhau nhiều không cô? Về cái số lượng thịt đó cô? Cũng vậy. Cũng vậy luôn ha. Vậy luôn. Dạ. Dạ, này là hủ tiếu đúng không? Dạ đúng rồi. Dạ. Hủ tiếu. Rồi tô hủ tiếu nó bự hơn cái tô chấm bánh mì. Hình thức các bạn. Đấy. Đó, lúc nào cái nồi cũng sôi về hết, nếu mà để thịt vô đây không thể nào mà ngon được. Dạ. Rồi. Vậy là chắc là do thường ăn ở nhà thì chắc là để bò ở trong hút ra nó lẹ. Vẫn đang thắc mắc sao tại sao ăn bánh mì cô không cho tô bự, cô cho nhỏ, vẫn vui tí xíu thôi. Thì bây giờ chắc là để Phú cho chia sẻ cho mọi người cái tô 35 xem. Hồi nãy mọi người cũng đã xem rồi mà sợ mọi người ai coi lướt thì sẽ không thấy, thì mình sẽ vớt lên coi cái tô 35 của ăn mèo có cái gì nha. Đây đó, mọi người có thể thấy thì những cái miếng bò của cô sắc rất là dày, đầy thịt. Đấy, 5 miếng, 6 miếng, 6 miếng bò còn không? Rồi, 6 miếng bò. Ok, thì mà cũng chia sẻ cho mọi người, cho mình thấy là có nhiều người thắc mắc comment ở bên dưới là tại vì bạn mèo không phải là có một sự phân biệt đối xử gì ở đây, mà thật sự là đôi khi bao tử bạn mèo ăn chỉ được nhiêu đó thôi. Mà mọi người cũng yên tâm là nhiều khi ăn xong mua về nữa, chứ không phải là không có mua và là ăn ít đâu, cả nhà đừng có lo nha. Tại vì mình ăn thì mình ăn tôi đặc biệt cho mọi người để mà cho nó hoành tráng hấp dẫn thôi. Rồi tôi ăn nhiều tôi cũng cực mà, đâu có sung sướng gì đâu. Đây là tô 45.000, chúng ta có bò viên nha, sườn bò nè. Tô 45.000 chất lượng luôn cả nhà. Da bò nè. Giờ này cô chưa có đem tái ra, chứ không nãy mình cũng lấy tái ra để mình có thêm cái tô này cho một tô tái nha. Đó. Đây, nước xanh xánh. Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bò kho cô Hoa. Rồi. Tuy là sánh cái nước sánh đó, nhưng mà cả nhà ăn sẽ không có bị nó gọi là nó bị lạc, bị sánh của cái bột nhiều nữa nha cả nhà. Và nước rồi sao ta, đúng rồi, nước lèo bò kho ở đây của cô nấu rất là đậm đà cho ai mà thích khẩu vị mà nó mặn ngọt nhiều. Bây giờ Phú sẽ bỏ rau vô. Cái này là phải bỏ cái này vào nó mới thơm. Ngò gai, salad nữa. Bình thường Phú đi ăn thì Phú chỉ bỏ ngò gai, không có bỏ nhiều rau lại khác. Dìm mày xuống đáy của cuộc đời. Cà rốt đây cô sắc to. Ai muốn sáng mắt thì mình ăn nhiều cà rốt hơn nha. Mình rất thích ăn cà rốt. Ở đây có sa tế nè. Sa tế nhìn rất là ngon. Bỏ vô đây nè bạn ơi. Ủa lộn, Không phải bỏ vô tô luôn chứ. thì mình bỏ vô đó trước rồi mình mới bỏ vô đây tí. Đó. Nhà biết không, bò kho khó kiếm lắm, không phải dễ. Kiếm ra một cái chỗ mà bán bò kho mà nó chất lượng không phải là dễ.
Cái hình như món này nấu cực hay sao á, mình thấy ít người bán món bò kho. Đa phần là mọi người thấy không, là hủ tiếu, phở, bánh canh. Bò kho là cứ phải cách nhau, nhiều khi một nửa quận mới có một cái bò kho. Đó là mình tự nói thôi nha. Ở đây mình tự nói thôi, mình không có khẳng định. Đây, nhìn miếng thịt các bạn. Mềm, với nó nhai nha. Ok luôn. Mọi người thấy cô để ngoài vậy thôi, nhưng mà cô hầm đủ lửa, đủ thời gian, thịt nó vẫn có độ mềm và nó có cái độ sực nhẹ chứ không phải là mềm mà quá mềm nha. Nhai mình vẫn còn cái chất của thịt. Cô làm đậm đà cho nên mình chấm bánh mì ăn rất là đã. Không có sợ bị lạc. Mà nếu ai sợ thì cũng đừng lo. Ở đây trên bàn cô có tương ớt tương cà. Ủa lộn, tương ớt tương đen. Đi ăn mấy quán ngầu dưới lộn, mình xịt vô để tăng thêm độ ngọt nếu mà ai thích. Đấy, tương ớt cho nó cái độ cay cay. Còn không thì mình cứ để, thì nước dùng của cô rất là vừa rồi. Ồ, đây bây giờ là mình ăn nha. Tự nhiên của cô có một cái mùi thơm là lạ. Thơm, ăn nó tỏa cái vị bò ở trong miệng nha. Da da nhẹ. Bây giờ là bãi đây da nha, da bò, da bò. Nước đi. Tự nhiên đọc da bò cái tự nhiên đầu liên tưởng đến hồi nhỏ bị ăn đòn, đổ thứ da trâu da bò. Đánh hoài không chịu nghe. Vừa bị đánh đau thể xác mà vừa bị chửi. Da bò cô hầm mềm, mềm ở đây nhưng mà ý là mềm nó mềm mình dễ nhai á, chứ không phải là nó mềm mà dạng mềm nhũn như thế nào. Béo béo. Rồi hút một chót. Cắn miếng cà rốt cho sáng mắt nè. Cô xài cà rốt cái này cái này thì nó hơi nhiều một tí xíu, là cô xài cà rốt nó củ lớn á, cho nên nó sẽ không có vị ngọt nhiều. Đó, mình đây cục xương bò. Chỉ có cục này mà nó sẽ hơi dài. Đấy. Ok. Trà đá 2.000 ly. Các bạn ơi, bịch của bạn nè. Đó, đây Phú không có nói xạo, nó mua về. Đây, cầm đi, mời của ta. Rồi cả nhà ơi, vậy là cuối cùng thì cũng đã có một cái nơi bò kho để gửi đến cho cả nhà ha. Cả nhà thấy clip này cũng kỳ công, cũng hấp dẫn đúng không? Rồi, thì ai đã từng ăn cô Hoa để lại bình luận ở phía dưới cho mọi người cùng tham khảo với nha. Thì như Phú chia sẻ thì ở đây thì cô sẽ nấu thì dạng nó thiên về cái hậu nó ngọt. Rồi nước thì sánh sánh, không có quá sánh đặc. Ăn thì là ở đây không có chanh, xài tắc.
Mình có nghĩ là bây giờ đa phần mình thấy là nhiều nơi họ cũng sẽ tắc thì nó sẽ thơm hơn. Chanh thì cái này giá mắc hơn, nhiều nơi giờ họ không có xài thì chanh. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip, cũng như là gửi lời cảm ơn cô Hoa đã giúp tụi con có một cái clip hấp dẫn để gửi đến cho mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà.